Bạn đang tìm một giải pháp cắt kim loại nhanh, chính xác và tiết kiệm chi phí. Hãy để máy cắt laser công nghệ fiber của Ngọc Việt CNC giúp bạn tối ưu dây chuyền sản xuất. Với tốc độ cắt siêu nhanh, độ chính xác đến từng mm, máy dễ dàng xử lý các vật liệu như inox, thép, nhôm mà vẫn đảm bảo đường cắt sắc gọn, không ba via. Giao diện điều khiển thông minh, dễ vận hành, chỉ cần một kỹ thuật viên là đủ để vận hành toàn bộ hệ thống. Máy hoạt động ổn định, ít bảo trì, tiết kiệm điện và vật tư tiêu hao. Đặc biệt, chúng tôi cung cấp máy chính hãng, lắp đặt tận nơi, bảo hành dài hạn. Gọi ngay Ngọc Việt CNC để được tư vấn miễn phí, nâng cấp nhà xưởng, tăng tốc sản xuất cùng máy cắt laser hiện đại hôm nay.